Chào các bạn. Đây là clip thứ tư trong series về Astropilot. Trong clip này, chúng ta sẽ tập trung nói về chức năng farm và thông báo lên các mạng xã hội. Thời lượng clip cũng khá dài là do mình tạo thêm những tình huống cấu hình lỗi và cách khắc phục lỗi. Do đó, các bạn cố gắng theo dõi từ đầu đến cuối để nắm bắt trọn vẹn nội dung mình muốn truyền tải nhé. Ok, chúng ta vào việc thôi nhỉ. Các bạn tưởng tượng dàn farm sau khi hết giờ xanh thì cả đám phù về thị trấn và đang tập trung tại chỗ này để chuẩn bị gửi trang bị, sau đó thoát dàn farm hiện tại và đăng nhập dàn farm khác để bắt đầu một chu kỳ farm trong giờ xanh. Điều khiển chúng nó theo sau con rết để di chuyển về kho gui. Chuẩn bị điều khiển cho cả đám đồng thời cất các trang thiết bị đang mặc trên người. Nhập lệnh admin u. Nếu nhập lệnh không có hậu tố như thế này thì tụi nó sẽ tranh nhau vào kho gui. Nhưng không sao, cứ để chúng nó tranh nhau. Vì Astropilot cho phép thử mở kho gui tối đa 50 lần cơ mà. Mỗi lần cách nhau ngẫu nhiên từ 3 đến 8 giây. Thế nên không sớm thì muộn rồi cuối cùng cũng đâu vào đó. Server nào mà để delay kho gui như thế này cũng không ảnh hưởng gì nhé. Mở không được thì nó lại thử lại. Thế nên các bạn không cần lo lắng. Ba con đã gửi đồ thành công. Con Red với con Blue gửi đồ thông qua pet, còn con Black thì được cấu hình để gửi đồ trực tiếp vào kho gui. Sau khi bạn xác nhận gửi đồ thành công thì chọn cả đám hoặc chọn từng đối tượng rồi bấm nút thoát nhân vật. Nút này có nhiệm vụ thoát cả game lẫn boss của nhân vật được chọn. Nhưng mình đang demo nên không bấm vào lúc này. Còn các bạn muốn kiểm soát và theo dõi cho từng nhân vật thì các bạn có thể chọn lệnh cất đồ hoặc nhận đồ rồi bấm nút thực hiện lệnh. Nếu chọn Items Unequip là lệnh cất trang bị, còn nếu chọn Items Equip thì đó là lệnh nhận trang bị. Để mình ra lệnh cho chúng nó nhận lại đồ, sau đó điều khiển bằng nút bấm cho các bạn thấy. Nhập lệnh Admin Ear. Các bạn thấy con Z mở kho gui không thành công, rồi nó đợi vài giây và thử lại này. Bạn nào mới dùng Astropilot thì nên dùng nút bấm chứ không nên điều khiển hàng loạt như thế này. Lý do là vì nếu bạn cấu hình chưa chuẩn chỉ mà điều khiển hàng loạt như thế này thì lại mất thời gian gỡ lỗi. Vậy nên tốt nhất là các bạn dùng nút điều khiển hoặc dùng hậu tố để ra lệnh có kiểm soát. Hà Nội không vội được đâu. Ok, cả đám đã nhận lại đồ thành công. Bây giờ điều khiển gửi đồ cho con Z bằng nút bấm. Chọn lệnh Items Unequip để gửi đồ. Chọn Z. Bấm nút thực hiện lệnh. Sao không có phản ứng gì vậy nhỉ? Nhầm rồi, miệng thì nói chọn Items Unequip để gửi đồ, nhưng tay thì lại click chọn Items Equip, rõ khổ. Ok, đã chọn lại. Bấm nút. Đang tháo đồ đó các bạn. Chỉ có hiệu lực với con Z, hoàn toàn im lặng. Đã thực hiện thành công. Tiếp đến các bạn lại chọn con Black và bấm nút. Sau khi đợi con Black thành công rồi thì lại chọn con Blue. Các bạn làm như vậy cũng không mất nhiều thời gian, nhưng kiểm soát tốt hơn. Tóm lại thì các bạn thấy phương pháp điều khiển nào phù hợp thì áp dụng, nhưng mình khuyến khích dùng nút chậm hơn một chút nhưng yên tâm, xử lý luôn và ngay nếu có sự cố xảy ra. Bây giờ mình chuyển qua chức năng nhận thông báo lên Telegram hoặc Discord.
Khi bạn tích vào mục Move Item này, thì Atropalus sẽ báo lỗi lên Telegram hoặc Discord nếu như có bất kỳ nhân vật nào gửi đồ hoặc nhận đồ không thành công. Mình nhắc lại, nó chỉ báo lỗi lên Telegram chứ nó không báo thành công. Vào thực tế cho các bạn xem, nhập lệnh admin ear để trang bị lại đồ cho ba em. Nếu cả ba em thành công thì nó không báo lên mạng xã hội, còn nếu có bất cứ em nào không thành công thì nó sẽ báo ngay. Tất cả thành công nên nó không gửi thông báo lên Telegram. Bây giờ mình cố tình cất cái mũ của em Black vào trong kho GUI, làm như thế để tạo ra tình huống thiếu trang bị, rồi sau đó thử lại để các bạn thấy nó có báo lên Telegram không nhé. Phải đợi vài giây mới mở được kho GUI, mình cũng không rõ tại sao người ta lại áp dụng cơ chế delay để đóng mở kho GUI. Bạn nào biết thì giải thích giúp mình nhé. Cất nó đi, coi như con Black đang thiếu cái mũ. Mở sẵn Telegram lên để chuẩn bị coi nó nhận được thông báo như thế nào. Rồi chọn Items Unikip để tháo đồ. Bấm nút. Hỏng bét, ra thật rồi các bạn ạ. Chọn lại Items Unikip. Nhấn nút. Đó, nó gửi thông báo lỗi lên Telegram rồi này. Nhật ký báo lỗi của Atropalus khá chi tiết, lỗi vì nguyên nhân gì nó in ra luôn ở đây. Trên Telegram thì chỉ nhận đúng một dòng, em Black đã gửi trang bị thất bại. Chấm hết. Mở Discord lên xem thử. Discord cũng nhận nội dung báo lỗi tương tự Telegram. Như vậy để biết lỗi gì, nguyên nhân gì thì các bạn cần vào nhật ký của Atropalus, sau đó kéo lên hoặc kéo xuống để tìm nguyên nhân nhé. Đây là nguyên nhân, lỗi thiếu item. Trong quá trình sử dụng thì có thể bạn sẽ gặp khá nhiều lỗi, ví dụ như hòm đồ không đủ ô trống, pet không hợp lệ, vân vân và vân vân. Thế nên các bạn cần coi lại nguyên nhân trong nhật ký để gỡ lỗi. Bây giờ mình đưa cả ba món vào kho GUI, tạo bối cảnh giống như con Black trang bị, nhưng thiếu ba món này. Ok, giờ bấm nút để thử lại. Nó báo nguyên nhân gây ra lỗi nè các bạn. Những item này không có trong hòm đồ hoặc không đúng chỉ số cộng. Đại khái thì khi báo lỗi bạn cần tập trung vào đúng nguyên nhân để gỡ lỗi. Còn trên Telegram vẫn chỉ có một dòng báo lỗi duy nhất, không cần gửi nhiều. Vậy là đủ để các bạn biết, sau đó vào nhật ký Atropalus để tìm nguyên nhân. Nhớ nhé, muốn gửi báo lỗi lên Telegram hoặc Discord liên quan đến chức năng nhận hoặc gửi đồ thì tích vào mục này. Nếu muốn cấu hình để Telegram và Discord hoạt động thì các bạn tìm clip canh hàng để tham khảo, chứ mình không nói lại phần cấu hình Telegram ở trong clip này. Còn tích vào mục này thì nó sẽ gửi thông báo khi sập party, có nghĩa là các thành viên trong party đều chết hết. Còn đây là gửi thông báo khi nhân vật bị disconnect hoặc bị kill client hoặc server bảo trì. Còn đây là gửi thông báo khi nhân vật bị chết. Đây là gửi thông báo khi bot xuất hiện. Đây là gửi thông báo khi có ai đó nhắn riêng tư tới mình. Mục này kết hợp với chức năng giao vặt chat định kỳ thì đỉnh chóp. Để mình test thử chức năng thông báo khi gửi tin nhắn riêng tư cho bạn thấy. Lấy em Black để chat cho em Z.
Ủa, quên chưa lưu. Nhớ mỗi khi sửa đổi cấu hình là phải bấm nút lưu đấy nhé các bạn. Thử lại. Nhập đại khái bất kỳ nội dung nào đó đi, chứ nghĩ làm gì cho đau đầu. Rồi mở Telegram lên coi thử. Nhận được rồi nè các bạn. Z đã nhận được tin nhắn từ Black với nội dung là như này. Lợi hại không các bạn? Mình để dàn farm cả ngày mà, chứ có thời gian đâu mà trông nom tụi nó. Thế nên cần có những công cụ như Astroplus làm trợ thủ, làm tai mắt cho các bạn. Đây, chức năng mua bán giao vặt trong này, các bạn nên kết hợp để đạt hiệu quả tối đa. Ok, giờ thử ra lệnh trang bị cho con Black. Nó báo một vài item đã có sẵn, nhưng trang bị đủ thì nó vẫn báo thành công. Chỉ khi nào trang bị thiếu đồ thì nó mới báo lỗi lên mạng xã hội. Các bạn cũng lưu ý, có một số server không cho gửi mấy item miễn phí vào trong kho vui đâu nhé. Như server này thì họ không cho gửi pet và Nasron miễn phí. Còn nút này là xóa đối tượng. Khi bạn không muốn đối tượng đó nghe và thực hiện lệnh thì chỉ cần bấm nút này, nó sẽ xóa đối tượng khỏi danh sách chat. Ok, bây giờ mình sẽ xóa hết và hướng dẫn chi tiết cách cấu hình từ A đến Z. Thoát Astroplus luôn. Mở lại Astroplus. Bấm nút quét game. Chọn tất cả. Thêm vào danh sách farm và danh sách chat. Các bạn lưu ý, vừa rồi là mình thêm 3 cửa sổ game có tên Blue, Red, Black vào danh sách. Vậy nên trong lần mở Astroplus ở lần kế tiếp thì không cần phải thêm nữa. Nhưng nếu lần tới bấm nút quét game mà tên các cửa sổ game không phải là Blue, Red, Black thì các bạn phải thêm mới hoặc bấm nút để đổi tên. Nói như vậy không biết các bạn đã hiểu chưa nhỉ? Mình nói kỹ hơn nhé. Vừa rồi mình chỉ mới thêm tên 3 cửa sổ game là Blue, Red, Black vào danh sách. Thế nên chỉ có 3 đối tượng này mới sử dụng được chức năng chat và farm. Nhưng nếu lần tới mình sử dụng bot khác hoặc đăng nhập trực tiếp những nhân vật này thì tên cửa sổ game có thể sẽ khác. Khi đó tên cửa sổ game có thể giống hoặc khác như bây giờ. Nếu tên trùng khớp thì không sao, nhưng nếu tên không trùng khớp thì chúng nó sẽ không dùng được chức năng chat và farm đâu đó. Lúc đó thì các bạn có 2 giải pháp để xử lý. Giải pháp thứ nhất là bạn bấm nút đổi tên cửa sổ game theo tên nhân vật. Giải pháp thứ hai là bạn cần coi chúng nó như những đối tượng mới và bấm nút thêm vào danh sách, sau đó cấu hình những đối tượng mới đó. Các bạn nhớ kỹ điều này nhé. Ok, click vào menu farm. Blue, Red, Black đã được thêm vào đây rồi. Thế nên Astroplus chỉ biết và quản lý dữ liệu của Blue, Red, Black ở trong này, chứ nó không biết đế vương Blue hoặc SRO Client Blue là ai đâu nhé. Bấm nút in ra dữ liệu của con Blue. Dữ liệu không hợp lệ, điều này là đúng rồi, vì mình chưa cấu hình thì lấy đâu ra dữ liệu của con Blue để in ra. Nút in dữ liệu rất hữu ích trong những trường hợp bạn cần xác thực lại dữ liệu hoặc gỡ lỗi. Ở đây có 2 danh sách tất cả nhân vật và danh sách online. Tất cả nhân vật là bao gồm cả offline và online, vậy nên dữ liệu mà bạn thao tác sẽ được cập nhật vào đối tượng nằm trong danh sách tất cả nhân vật. Ví dụ như bạn copy, sửa, xóa dữ liệu thì có nghĩa là bạn đang thao tác dữ liệu của đối tượng trong danh sách tất cả nhân vật. Còn danh sách online chỉ chứa những đối tượng đang online, nó được dùng để so khớp tên đối tượng hoặc để lấy dữ liệu của đối tượng online.
Thôi để mình vừa hướng dẫn, vừa thực hành cho các bạn dễ hiểu. Các bạn bấm nút thêm tất cả item, nó sẽ thêm tất cả trang bị mà con Red đang mặc vào dữ liệu. Đây, nó thông báo con Red hiện tại có 12 món đồ, không có thời trang. Bấm nút lều. Phần mở rộng này cứ tạm bỏ qua đã. Bây giờ vào trong game nhập lệnh gửi đồ. Nhập lệnh admin U1. Nhấn Enter. Ủa, sao nó báo dữ liệu không hợp lệ vậy nhỉ? Nhớ lúc nãy bấm lưu rồi mà. Ủa, lưu rồi mà giờ bấm nút in dữ liệu không hiển thị gì luôn. Ố la, thiếu bước khởi tạo. Đầu tiên phải bấm nút sửa để nó tạo bộ dữ liệu rỗng cho con Red trước, sau đó mới làm gì thì làm. Bấm nút sửa. Đây, nó phải hiển thị nội dung dòng chữ màu vàng thông báo đang thao tác dữ liệu của con Red mới được nhé các bạn. Adroplus nó làm nghiêm ngặt như vậy để tránh bạn thao tác nhầm khi chưa chọn đúng tên đối tượng mà đã xóa hoặc sửa tùm lum là không được. Ok, bây giờ bấm lại nút thêm tất cả. Nó báo cần kiểm tra lại dữ liệu rồi bấm nút lưu. Bấm nút lưu. Giờ thử lại. Nhập admin U1. Đó, nó tháo đồ rồi đó. Nó gửi thẳng đồ vào kho GUI luôn mà không thông qua pet. Bởi vì mình chưa tích vào mục cất đồ vào pet. Đây, phải chọn mục Pet Storage thì nó mới cất đồ vào pet. Bây giờ trang bị lại để vào Adroplus sửa lại cấu hình. Nhập admin E1. Mình đang cố gắng hành xử như một người mới sử dụng Adroplus giống như các bạn. Nếu không đúng thì sửa lại, nếu lỗi thì gỡ. Thế nên các bạn đừng lo lắng. Bây giờ mình tích vào mục Pet Storage để nó cất đồ vào pet. Nếu server bạn đang chơi không cho phép đóng mở pet quá nhanh thì cần tích vào mục Pet Delay. Còn đây là tên 8 con pet cơ bản trong F10. Chọn xin tương ứng với pet có tên tiểu tiên nữ. Nếu bạn không biết tên tiếng Anh của pet hoặc nhân vật đang dùng pet riêng của server thì bạn cần bấm nút quét và cập nhật pet là nút này. Mục này khá quan trọng, thế nên cho mình nói lại lần nữa. Nếu hòm đồ nhân vật chỉ có một con pet thì bạn bấm nút quét và cập nhật pet là nhanh nhất. Nhưng nếu hòm đồ nhân vật có nhiều pet thì bạn nên chọn tên pet trong danh sách này thay vì bấm nút để quét pet. Các bạn đã hiểu chưa ạ? Mà chưa hiểu cũng không sao, các bạn cứ làm tới đi, sai thì sửa không được thì xem lại lần nữa. Mục này là gửi vàng vào trong kho GUI, ví dụ gửi 2 triệu. Bấm lưu. Nhập lệnh cất đồ để thử lại. Admin U1. Nhấn Enter. Đã cất đồ vào pet và gửi pet vào kho GUI rồi, đúng như mong muốn. Nó cũng đã gửi 2 triệu vàng vào kho GUI. Nhập lệnh lấy đồ. Admin E1. Đang chờ đi lấy kho GUI, không sao cả, nó tự động thử lại. Nếu mình không nhập lệnh tạm dừng thì nó sẽ thử tối đa 50 lần. Quá đơn giản, cấu hình dễ hơn ăn ớt, trẻ con cũng làm được, đúng không các bạn? Các bạn để ý phần này. Đây là một copy cấu hình từ nhân vật này sang nhân vật khác. Mục đích là làm đơn giản hóa phần cấu hình cho toàn bộ dàn farm, không cần phải mở từng nhân vật lên để cấu hình lại từ đầu. Ví dụ mình copy dữ liệu từ nhân vật Red sang Blue thì chọn Blue ở đây,
Không quan trọng Blue đang offline hay online, chỉ cần chọn và bấm nút copy là thành công. Mình sẽ làm cho các bạn thấy, nhưng để mình kiểm tra dữ liệu của con Blue trước, nếu nó đã cấu hình thì mình sẽ xóa dữ liệu của nó. Đây là cửa sổ game của Blue. Nhập thử lệnh cất đồ xem nó có thành công không. Nó báo dữ liệu không hợp lệ, có nghĩa là con Blue chưa được cấu hình gì hết nhé. Bây giờ mình sẽ bấm nút copy này. Bấm nút đã copy thành công. Bạn nào mới sử dụng Astro Plus thì nhớ là luôn theo dõi nhật ký của nó để biết mình làm đúng hay làm sai mà gỡ lỗi. Nhập lệnh admin U1. Nhấn Enter. Rồi, đã có lỗi xảy ra, cứ thấy báo lên Telegram là có lỗi rồi đó. Telegram chỉ báo lỗi, không báo nguyên nhân. Trường hợp này thì nhật ký Astro Plus cũng không báo nguyên nhân. Vậy các bạn đã biết lỗi gì chưa? Các bạn nhìn nè. Đây là con gấu chó. Pet của nhân vật Blue không phải là tiểu tiên nữ mà là con gấu chó. Đây chính là nguyên nhân gây ra lỗi đó các bạn. Khi dùng chức năng copy thì dữ liệu phải giống y chang, từ trang bị, chỉ số cộng đến cả pet cũng phải giống nhau thì mới thành công. Bây giờ mình cần phải sửa lại dữ liệu cho nó khớp với thực tế. Chọn Blue, chọn ở mục tất cả nhân vật nhé. Nãy mình có nói rồi. Đây, sửa chỗ này. Nếu bạn biết tên tiếng Anh của con gấu chó thì chọn luôn trong này. Còn không thì bấm nút quét pet. Nhưng bấm nút quét pet thì phải chọn luôn cả danh sách online. Thôi, cứ bấm đại đi, sai thì nó báo. Đó, nó báo cần chọn đối tượng online. Chọn Blue. Bấm lại. Ok, nó tự chọn tên tiếng Anh của con gấu chó cho mình vào đây luôn rồi đó các bạn. Giờ thử lại. Nhập admin U1. Gỡ lỗi không có gì khó. Nhập lệnh lấy đồ để thử lại lần nữa. Admin E1. Chuẩn chỉ rồi nhé các bạn, dễ hơn ăn ớt. Chúng ta quay lại dữ liệu của nhân vật Red để thao tác sâu hơn, thực hiện các động tác thêm, sửa, xóa cho từng trang thiết bị. Chọn đối tượng Z. Bấm nút in dữ liệu nhân vật Red. Dữ liệu của nó chỉ cất kho có 11 món đồ, vũ khí là đại đao, không có thời trang. Giờ mình muốn sửa lại dữ liệu của con Red để nó cất kho và nhận đao khiên thay vì đại đao. Các bạn để ý nhé. Đầu tiên phải vào trong game trang bị đao khiên cho nó. Sau đó ra Astro Plus, bấm nút nhận trang bị. Nó in ra nhật ký tất cả các trang bị mà con Z đang mặc đây rồi. Ủa, sao vẫn là đại đao, không thấy đao khiên? Nhầm rồi, đây là trang bị đang mặc của nhân vật Blue, không phải con Z. Phải chọn Z ở mục online mới đúng. Bấm nút nhận trang bị. Đó, thông tin về đao khiên đây rồi. Thông tin bao gồm kiểu trang bị, weapon là vũ khí, siêu là khiên, tiếp theo là số ID của trang bị, tiếp theo là tên server name của trang bị, cuối cùng là chỉ số cộng của trang bị. Các bạn copy tên server name của khiên, copy tất cả nội dung bên trong ngoặc vuông. Dán vào đây. Còn đây là chỉ số cộng, nhập số 5. Rồi, nhấn nút siêu. Nhớ nhấn nút ứng với kiểu trang bị nhé các bạn. Tiếp tục copy server name của vũ khí. Dán vào đây. Chỉ số cộng vẫn là 5 nên không cần sửa. Bấm nút weapon.
Vậy là xong, mình chỉ sửa đổi đại đao thành đao khiên thôi mà. Giờ nhấn nút lưu. Vào game thử lại. Nhập admin U1. Nhập admin U1. Ủa, có lỗi, lại lỗi gì nữa đây? Mình đang cố gắng đóng vai làm một người mới bắt đầu sử dụng Atropalus giống như các bạn, cứ thử, cứ sai, rồi gỡ lỗi. Nên các bạn chịu khó tham khảo cách mình dò lỗi và phát hiện nguyên nhân gây ra lỗi nhé. Bấm nút in dữ liệu để xem có lỗi gì trong này không. Đao khiên đã cập nhật đủ, tên server name chính xác, không copy dư thừa dấu ngoặc vuông trong này. Bấm nút nhận trang bị để so khớp tên server name. Tên trùng khớp, chỉ số cộng cũng chính xác. Trong này không có lỗi gì cả. Đây rồi, các bạn thấy chưa? Pet của con Z là tiểu tiên nữ, nhưng ở đây lại hiển thị là con gấu chó. Bấm nút sửa lại để đảm bảo giao diện sẽ hiển thị dữ liệu mới nhất của con Z. Vẫn hiển thị con gấu chó, nguyên nhân gây lỗi đã được tìm ra. Sửa lại thành tiểu tiên nữ, các bạn bấm nút quét pet cũng được. Cập nhật lại đao khiên lần nữa cho chắc ăn. Nó báo lỗi, copy dư thừa dấu ngoặc vuông. Đây, xóa dấu ngoặc vuông chỗ này đi. Bấm nút Weapon để sửa vũ khí. Bấm nút lưu để lưu dữ liệu. Ok, bây giờ thử lại. Nhập admin U1. Báo bận, nhân vật nào đang mở kho GUI vậy nhỉ? Con Black không mở kho GUI. Con Blue cũng không mở kho GUI. Ủa, server gì báo tùm lum vậy nhỉ? Mới quay ra quay vô giờ nó gửi pet vào kho GUI luôn rồi nè các bạn. Nhập lệnh lấy đồ admin E1. Server nó báo delay như vậy không sao. Vào kho GUI không thành công thì nó tự động thử lại. Ok, đã lấy đồ thành công. Tóm lại thì nếu các bạn muốn thêm hoặc sửa một item nào đó thì cần nhập tên server name và chỉ số cộng của item đó, sau đó bấm nút item tương ứng. Còn bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn xóa item trong dữ liệu. Mình xóa đao khiên nhé. Các bạn để ý nè. Để xóa item thì các bạn để trống mục server name, nhưng mục chỉ số cộng thì bắt buộc phải nhập số nào cũng được. Atropalus yêu cầu làm như thế để tránh bạn vô ý bấm nhầm một nút nào đó dẫn đến xóa dữ liệu mà bạn lại không biết. Rồi, bây giờ bấm nút Weapon và nút Shield để xóa hai item này. Bấm nút lưu. Vào trong game kiểm tra lại. Nhập lệnh cất kho admin U1. Nhấn Enter. Nó bỏ qua đao khiên, không cất hai món này vào pet rồi đó. Các bạn thấy chưa? Nó đang mở kho để cất pet nhưng mở không thành công do server liên tục delay. Thử lại lần thứ hai vẫn chưa hết delay. Ok, đã cất pet thành công. Nhập lại admin E1.
để lấy đồ. Ok, chuẩn chỉ. Có một phương pháp khác đơn giản hơn để các bạn sửa đổi nè. Thay vì các bạn thêm bớt từng món đồ như vừa rồi, thì các bạn hãy bấm nút xóa item để xóa hết dữ liệu cũ của nhân vật đi. Sau đó bấm nút thêm tất cả để cập nhật lại tất cả các trang bị mà nhân vật đang mặc. Làm theo cách này sẽ nhanh hơn. Các bạn nhìn nè, mình bấm nút xóa item. Nó hiển thị hộp thoại xác nhận hỏi mình có chắc chắn muốn xóa hết dữ liệu cũ của con Red không. Bấm Yes, bấm nút in dữ liệu để kiểm tra thử. Trống trơn rồi nhé các bạn. Sau đó vào trong game để trang bị lại đồ cho nhân vật. Item nào muốn cất kho thì trang bị, item nào không muốn cất kho thì bỏ ra ngoài. Mình bỏ 2 nhẫn ra ngoài nhé. Điều này có nghĩa là chỉ yêu cầu nó cất kho những món này thôi, tất cả những món đang mặc trên người. Sau đó ra đây bấm nút thêm tất cả item. Bấm nút. Nó in ra những item đã được thêm vào dữ liệu, không có 2 nhẫn. Các bạn thấy chưa? Bấm nút lều. Mình trang bị lại 2 nhẫn để chút nữa nó có tự động tháo nhẫn ra không nhé. Nếu nó mà tháo cặp nhẫn là hỏng bét, vì đã cấu hình không cất kho 2 nhẫn mà. Nhập admin U1. Đúng như mình mong muốn, nó đã không đụng chạm gì đến 2 nhẫn. Nó đang mở kho GUI. Đã cất kho thành công. Lấy lại đồ, admin E1. Server này sao kho GUI delay liên tục vậy nhỉ? Ok, các bạn lưu ý. Nếu các bạn muốn gửi Nasrul thì tích vào mục Nasrul. Nếu muốn gửi pet chiến thì tích vào mục Attack Pet nhé. Mình chưa demo được 2 item này bởi vì server này không cho gửi Nasrul miễn phí vào kho GUI và mình cũng không có pet chiến để gửi. Tổng hợp lại những nguyên nhân gây ra lỗi thì các bạn nên chú ý tới tên pet nhé. Đồ của các nhân vật khác nhau thì cần cấu hình pet khác nhau để gửi. Khi copy từ nhân vật này sang nhân vật khác thì nhớ chú ý sửa lại pet hoặc chỉ số cộng của các trang bị cho khớp nhé các bạn. Mục lưu ý số 2 này quan trọng lắm. Để mình đọc lại phần này. Yêu cầu luôn có một item đặt tại ô đầu tiên của kho GUI trong mọi trường hợp. Các bạn nhớ chưa? Chỉ cần đảm bảo ô đầu tiên luôn chứa item là được. Item rác cũng được. Nếu không có item đặt tại ô đầu tiên thì nó không nhận diện được kho GUI đâu đó. Các bạn nhìn nè. Bây giờ mình bỏ hết các item trong kho GUI ra để thử. Nhập lệnh cất kho admin U1. Thấy chưa? Nó báo không nhận được dữ liệu từ kho GUI. Vậy nên các bạn nhớ nhé, đảm bảo phải có một item rác luôn đặt tại ô đầu tiên của kho GUI để nó định vị chính xác. Đó, cứ phải đặt một item rác vào ô đầu tiên, rồi muốn làm gì thì làm. Như vậy là các bạn đã nắm bắt được tất cả những gì mình đã truyền tải trong clip này sau khi xem đến đây. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian tham khảo clip. Hẹn gặp lại các bạn trong lần kế tiếp. Chào thân ái và quyết thắng.